Cục 749, sự kiện kỳ bí tại tòa nhà Trung Ngân, Thâm Quyến. Tương truyền, tại quận Phúc Điền, Thâm Quyến, có một tòa nhà được mệnh danh là Tà Đế, đứng đầu trong 4 địa điểm ma ám nổi tiếng nhất thành phố. Người ta đồn rằng cứ đến đúng nửa đêm, từ tầng 21 của tòa nhà lại vọng ra tiếng khóc của một người đàn ông. Tiếng khóc não nề, thê lương đến rợn người. Về sau, ban quản lý đã cho niêm phong toàn bộ tầng đó, vĩnh viễn không cho thuê nữa. Vậy rốt cuộc, chuyện gì đã xảy ra ở đó? Hãy để tôi từ từ kể cho các bạn nghe. Tương truyền, Cục 749 được thành lập vào tháng 9 năm 1974, là một cơ quan vô cùng bí ẩn của Trung Quốc. Được lập ra với một mục đích duy nhất, đó là chuyên xử lý những hiện tượng kỳ lạ mà khoa học không thể giải thích. Hãy kéo những người bạn gan dạ của bạn vào xem cùng. Và đừng quên để lại bình luận dưới video nhé. Đây là một câu chuyện từ kho hồ sơ bí mật, phía sau còn có điều chưa nói hết. Hôm nay, hồ sơ chúng ta sẽ mở ra mang số hiệu 20132113, mật danh sự kiện kỳ bí tại tòa nhà Trung Ngân. Lưu ý, nội dung trong video này chưa được xác minh, hoàn toàn mang tính giải trí, hãy xem với tinh thần tỉnh táo. Mùa thu năm 2013, hàng loạt sinh viên mới tốt nghiệp đổ về Thâm Quyến tìm kiếm cơ hội. Tử Kiều, chàng trai vừa rời giảng đường, mang theo bao hoài bão với thành phố này, đã nhận việc tại một công ty công nghệ nằm ở vị trí đắc địa bậc nhất quận Phúc Điền, Thâm Quyến. Văn phòng công ty đặt ngay tại tầng 21 của tòa nhà Trung Ngân. Chỉ đến ngày thứ 3 sau khi nhận việc, Tử Kiều đã đích thân chứng kiến điều mà suốt bao năm anh không hề tin là có thật. Sự việc đó đã đeo bám anh suốt cả cuộc đời. Hôm đó, Tử Kiều đến công ty với tâm trạng hào hứng, tự nhủ rằng chẳng bao lâu nữa mình sẽ đứng vững. Giữa chốn đô thị hoa lệ này, anh hoàn toàn không hay biết gì về những lời đồn kỳ bí bủa vây tòa nhà Trung Ngân. Đến ngày thứ 3, vì là người mới, Tử Kiều được phân công chủ yếu làm các công việc in ấn và sắp xếp tài liệu. Chiều hôm đó, gần đến giờ tan làm, trưởng phòng đã cho anh nếm mùi lửa thử vang ngay từ đầu. Đúng lúc kim đồng hồ chỉ giờ tan ca, sếp ném phịch lên bàn anh một chồng hồ sơ dự án cao đến ngang người, đánh một tiếng bịch lạnh lùng, ra lệnh phải sắp xếp xong trước 9 giờ sáng hôm sau. Giọng điệu lạnh tanh, không có chỗ để phản bác. Rõ ràng là cố tình bắt nạt kẻ mới vào, ép phải tăng ca. Những đồng nghiệp khác lần lượt dọn dẹp rồi ra về. Tử Kiều nhìn chồng hồ sơ ngổn ngang trước mặt, đành cắn răng ngồi lại. Trời dần tối, ánh đèn trong tòa nhà tắt dần từng tầng một. Cuối cùng, cả tòa nhà chỉ còn lại tầng 21, mà trên tầng 21 đó chỉ còn duy nhất một vầng sáng, ngọn đèn ở bàn làm việc của anh. Ánh đèn yếu ớt chỉ đủ khoanh ra một mảnh sáng nhỏ bé xung quanh anh. Bốn phía tối đen như mực, đưa tay ra không nhìn thấy ngón. Không gian yên tĩnh đến mức nghe rõ từng nhịp đập của chính trái tim mình. Anh tự nhủ, mình đúng là đứa khổ mạnh. Đang thẫn thờ trước đống tài liệu, bỗng một đồng nghiệp bộ phận khác tên Mỹ ra, khoác túi đi ngang qua. Gương mặt cô trông mệt mỏi, tái nhợt, cũng vừa được sếp bắt ở lại tăng ca như anh. Nhưng may mắn hơn một chút, cô đã tốt nghiệp năm ngoái và lúc này đã hoàn thành xong phần việc của mình. Mỹ ra khẽ hỏi, sao chưa về? Tử Kiều cười khổ, chỉ vào chồng hồ sơ, lắc đầu nói phải làm đến tận đêm khuya. Nghe đến hai chữ tăng ca, ánh mắt Mỹ ra bỗng hoảng loạn. Cô bước nhanh lại gần, hai tay siết chặt quai túi, giọng hạ thấp đến mức chỉ đủ nghe, thì thầm khuyên anh hãy ôm máy tính về nhà mà làm. Cô nhấn đi nhấn lại, ở đây tăng ca không an toàn. Tử Kiều hỏi lý do, nhưng Mỹ ra chỉ lắc đầu, dặn đi dặn lại, nhất định đừng để qua nửa đêm. Trước 12 giờ phải rời khỏi đây. Rồi cô vội vàng bỏ đi. Tiếng giày cao gót gõ vang trong hành lang trống hoác, xa dần rồi mất hút ở cửa thang máy. Mới bước vào đời, Tử Kiều không dám cãi lại sếp. Anh chỉ nghĩ Mỹ ra đang nói đùa để dọa mình. Uống cạn một tách cà phê nóng, anh chúi đầu vào đống tài liệu. Tiếng gõ phím vang lên rõ mồn một trong văn phòng tĩnh lặng. Ánh đèn đen ngoài cửa sổ xuyên qua khe mành, in xuống sàn nhà những vệt bóng dài và mảnh. Thời gian lặng lẽ trôi qua trong sự tập trung. Khi anh xoa cổ rồi ngẩng đầu lên, màn hình điện thoại vừa nhảy sang 12 giờ 03 phút. Đã qua nửa đêm rồi. Bỗng điện thoại anh rung lên. Tử Kiều cầm lên xem. Tin nhắn WeChat từ bạn cùng phòng, nhắc rằng cửa ký túc xá sắp khóa. Anh nhắn lại, về ngay đây. Đúng lúc vừa tắt màn hình, anh bỗng thoáng thấy trong tấm kính đen của điện thoại, phía sau lưng mình có một bóng đen mờ ảo vụt qua. Anh quay phát lại, nhưng phía sau chẳng có ai, chỉ là bóng tối đặc quánh của văn phòng. Anh lẩm bẩm trong lòng,
rồi tự cười nhạo bản thân. Chắc tăng ca nhiều quá nên sinh ảo giác rồi. Hay cũng có thể chỉ là ánh đèn phản chiếu tạo ra ảo ảnh thôi. Anh hít một hơi thật sâu, rồi tiếp tục hoàn thiện những tài liệu cuối cùng. Thêm 1 tiếng đồng hồ trôi qua. Khi anh cuối cùng cũng xong việc, đang chuẩn bị lưu tài liệu vào USB, anh vươn người cho thoải mái, xoay xoay cái cổ đang ẩm. Nhưng vừa đứng dậy, anh bỗng nhận ra, ngay tại bàn làm việc phía trước mặt, có một người đàn ông đang ngồi đó. Lúc nào có người vậy? Sao mình không để ý? Anh nghĩ bụng, chắc đồng nghiệp nào đó quên đồ nên quay lại lấy chăng? Nhưng cũng không đúng, giờ này đã hơn 1 giờ sáng rồi. Người đó quay lưng về phía anh, dáng người còng xuống, ngồi bất động trên ghế, tựa như một bức tượng câm lặng phủ đầy bóng tối. Tử Kiều dè dặt lên tiếng, đồng nghiệp ơi, bạn quên thứ gì à? Không có hồi đáp. Văn phòng lại càng trở nên tĩnh lặng đến đáng sợ, đến mức nghe rõ từng hơi thở của chính mình. Bỗng nhiên, một luồng lạnh vô hình bắt đầu bò dọc từ sống lưng lên trên, đến tận chân tóc. Càng nghĩ, anh càng thấy có gì đó không ổn. Anh lấy điện thoại bật đèn pin. Luồng sáng run rẩy chiếu thẳng vào người đó. Trong vầng sáng mờ, người đó vẫn cúi đầu xuống, mái tóc đen che khuất khuôn mặt. Không khí xung quanh như đặc lại, lạnh như băng. Tử Kiều dè dặt bước vòng sang phía trước bên phải của người đó. Có lẽ do ánh đèn quá chói, người đó từ từ giơ tay lên che mặt. Ngay trong thoáng đó, người đó đột ngột quay phát đầu sang. Tử Kiều nghe thở trong tích tắc. Trước mắt anh là một khuôn mặt trắng bệch như sáp, làn da căng trắng bóng, bọc chặt lấy từng đường xương. Nhưng điều ghê rợn nhất là người đó không có con ngươi, chỉ là 2 tròng mắt trắng đục như sương mù, trừng trừng nhìn thẳng vào anh. Một luồng lạnh tê buốt phóng thẳng từ gan bàn chân lên đỉnh đầu. Não bộ anh trắng xóa, không còn suy nghĩ gì. Tử Kiều hét lên một tiếng, và lúc này chỉ còn một suy nghĩ duy nhất, chạy. Anh gần như lao đầu nhào về phía cửa. USB rơi xuống sàn cũng mặc kệ, loay hoay mãi mới mở được khóa cửa. Lao ra hành lang, đèn cảm ứng không hề bật sáng, chỉ có ánh xanh nhạt từ bảng chỉ lối thoát hiểm phía xa nhấp nháy, trông hệt như những ngọn đom đóm ma mị. Anh vấp váp chạy đến cửa thang máy, ngón tay bấm liên tục, run đến mức khớp phát ra tiếng. Thang máy kêu tinh một tiếng, cánh cửa từ từ mở ra, bên trong trống không. Tử Kiều lao vào, nhấn chặt nút đóng cửa. Mãi đến khi cửa thang máy khép lại, anh mới sụp người tựa vào vách, thở hổn hển. Anh vẫn cứ cảm giác có đôi mắt nào đó đang dõi theo mình từ phía sau. Mỗi giây thang máy đi xuống, dài như một thế kỷ. Thang máy đến tầng 1. Anh phóng thẳng ra khỏi thang, lao về phía cửa tòa nhà. Cơn gió đêm thổi qua lưng đẫm mồ hôi, khiến anh dùng mình không ngăn được. Ở cổng tòa nhà, bảo vệ trực ca đang ngồi trong chòi hút thuốc. Nhìn thấy vẻ mặt hồn siêu phách lạc của Tử Kiều, ông ta không hề tỏ vẻ ngạc nhiên, chỉ điềm tĩnh hỏi, cậu ở tầng 21 xuống đấy à? Tử Kiều run giọng kể lại chuyện mình vừa gặp trên tầng 21, rằng mình nhìn thấy ma không có con ngươi. Người bảo vệ thở dài một tiếng, dụi tắt điếu thuốc, từ từ kể lại đầu đuôi. Thì ra, ông ta đã nghe chuyện này từ lâu lắm rồi. Ông kể, trước đây, tầng 21 có một công ty khởi nghiệp. Ông chủ dồn hết tài sản vào đó. Thế mà chưa đầy nửa năm đã tán ra bại sản, không chịu đựng nổi cú sốc phá sản. Ngay đêm hôm đó, ông ta uống thuốc độc tự vẫn ngay trong văn phòng. Từ đó về sau, tầng 21 trở nên ủa ám, đáng sợ. Cứ ai tăng ca đến nửa đêm là nghe thấy tiếng đàn ông khóc. Thang máy cũng thường xuyên tự dừng ở tầng 21 mà không ai bấm. Cửa mở một hồi rồi tự đóng lại. Bảo vệ vỗ vai Tử Kiều, khuyên, này cậu trẻ, hãy tìm một chỗ làm tử tế hơn đi. Tiền ở đâu cũng kiếm được, nhưng mạng người chỉ có một. Tử Kiều bước về ký túc xá trong trạng thái mơ màng, hồn vía lên mây. Suốt dọc đường không ngừng nghĩ đến đôi mắt không có con người ấy, cứ hiện lên mãi trong đầu không dứt. Về đến phòng, Tử Kiều nôn mửa mấy lần, cả đêm không dám ngủ. Anh nằm trừng mắt nhìn trần nhà, tai vẫn dường như văng vẳng tiếng khóc mơ hồ đâu đó. Sáng sớm hôm sau, Tử Kiều không đến công ty mà gọi thẳng cho trưởng phòng để xin nghỉ việc. Dù cho là sếp có mắng anh vô trách nhiệm qua điện thoại, anh không muốn giải thích thêm lời nào, im lặng cúp máy, rồi chặn tất cả liên lạc của mọi đồng nghiệp. Không lâu sau, anh nghe từ một người quen cũ trong công ty rằng công ty đó cũng nhanh chóng phá sản. Ông chủ ôm một đống nợ khổng lồ, và về sau, tầng 21 của tòa nhà Trung Ngân bị dán băng niêm phong đỏ. Trên đó đóng dấu của ban quản lý. Trải qua mưa nắng 5 tháng, những tờ giấy dần mờ nhạt, nhưng tòa nhà kỳ bí ấy vẫn đứng đó, sừng sừng giữa vùng đất vàng quận Phúc Điền.
Giá thuê vẫn thấp nhất khu vực, mà chẳng ai dám mua, cũng chẳng ai dám thuê. Thôi, video qua được kiểm duyệt đã là quý lắm rồi. Mong mọi người ủng hộ video hơn nữa. Muốn nghe thêm những câu chuyện như thế này, hãy thích và đăng ký kênh nhé mọi người. Hẹn gặp lại mọi người ở kỳ sau.